Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với buổi tập luyện Hama Press. Với buổi tập luyện ngày hôm nay thì Kim sẽ giới thiệu cho các bạn kỹ thuật thực hành Hama Press tầng 1. Bây giờ thì Kim sẽ làm mẫu tư thế nền tảng của Hama Press tầng 1 thì chúng ta sẽ đặt hai lòng bàn tay chạm nhau ở ngón tay giữa. Thì khi đó chúng ta sẽ đặt ở giữa rốn của chúng ta. Đây là cái vị trí đan điền. Vị trí này là cái vị trí mà khi mà chúng ta tập luyện khí công hay là chúng ta muốn tích trữ năng lượng thì nó sẽ nằm ở cái vùng bụng dưới của mình cũng như là cái đan điền. Khi mà các bạn đặt hai tay ở vị trí này là mình đang bế cái năng lượng của mình lại để mình vận khí, rèn luyện cái nội khí ở bên trong. Đó là cái ý nghĩa của cái tư thế nền tảng này. Rồi bây giờ Kim sẽ thực hành thử cho các bạn xem mẫu một lần. Tiếp theo thì Kim sẽ thực hành cái Hama Press vòng cuối của tầng 1. Rồi, sau khi làm mẫu thì các bạn sẽ thấy rằng là lúc mà chúng ta thực hành từng cái kỹ thuật theo từng giai đoạn là đầu tiên là nền tảng. Sau đó khi mà giáo viên đếm hít vào một hơi thật sâu thì mình sẽ lật cái bàn tay lên, bắt đầu hít vào bằng mũi. Và khi mà chúng ta đang hít vào thì chúng ta sẽ vận cái khí ở bên trong cơ thể của mình, đẩy hai cái tay lên trên như thế này. Thì đây là cái cách mà mình đang vận cái khí có sẵn ở bên trong của mình đi lên trên. Nhưng mà cái hơi thở là mình sẽ đang lấy cái luồng không khí bên ngoài vào. Mọi người hình dung nó giống như là cái luồng khí trong người thì mình đang vận đi lên, nhưng mà cái không khí ở bên ngoài thì mình đang dùng mũi hít đi vào. Nó sẽ là một cái sự đối xứng như thế này. Mình sẽ thực hiện nó cùng một lúc, đang hít vào nhưng mà vận khí đẩy lên, đang hít vào. Thì lên đến đây là đến cái giai đoạn 2 của cái kỹ thuật á, thì mình sẽ cần phải hơi ngước cổ lên một tí xíu và hai cái ngón tay cao nhất của bàn tay nó sẽ chạm vào cái chóp của cái cằm. Thì lúc đó là mình phải hít vào xong xuôi hết rồi. Tức là hơi thở của mỗi người sẽ có dài và ngắn khác nhau. Chúng ta không có quy định thời gian cho cái việc mà mình đẩy tay từ dưới lên trên, mà chúng ta chỉ quan sát theo cái hơi thở tự nhiên của mình. Ví dụ như là mình hít vào lên đến vùng ngực rồi thì cái tay của mình nó sẽ lên đến ngực, và chuẩn bị khi nào mà mình không còn có thể hít vào được nữa thì cái tay của mình mới lên được tới đây, là cái hơi cuối cùng của cái sự hít vào. Sau đó khi mà mình đến cái giai đoạn thứ 3 là mình thở ha ra ngoài á, thì mình sẽ lật tay lại và mình thở mạnh ha. Tức là ở đây mình phải cần thở hết cái hơi mà hồi nãy mình mới hít vào ra để mà mình đi thẳng xuống đây, thì đến cái vùng đan điền ở trước rốn á là coi như mà mình đã phải thở hết ra những cái không khí mà hồi nãy mình mới hít vào rồi. Để làm gì các bạn biết không? Để từ cái vùng đan điền này, khi mà chúng ta nghiêng người về trước và đẩy hết hơi ra ngoài, mình thở ha mạnh ra ngoài, khúc này á là mình đang đẩy những cái trượt khí ở vùng bụng dưới hay là ở những cái vùng rỗng của cơ quan nội tạng. Mình đẩy hết những cái năng lượng dư thừa hay là cái khí tích tụ, khí hư, khí gas trong quá trình mà mình ăn uống mà nó tạo thành trong bụng của mình mà nó không đào thải được á, thì lúc này là mình sẽ thở ha, đẩy hết ra ngoài. Cho nên là các bạn có thể thấy là khi mà Kim làm mẫu á, thì lúc đầu là mình thở ha nó rất là sảng khoái, có nội lực. Khúc này nè, ha thì nó dễ dàng.
Nhưng mà đến cái vùng rốn của mình á, là lúc đó bạn đã phải thở hết cái không khí mà mới hít vào rồi. Để làm gì? Khúc này là mình sẽ hóp chặt cái cơ bụng lại và mình đẩy hết hơi ra ngoài, mình thở ha khúc cuối. Cho nên cái ha của khúc cuối nó rất là khó. Mình phải gồng cả cơ mông này, cơ đùi nè, cơ bụng nè, và cả cơ liên sườn, cơ vai, cơ lưng và cánh tay để đẩy hết, căng duỗi toàn bộ cơ thể hết biên độ. Thì lúc này cơ thể mình nó rất là căng, thì toàn bộ những cái hệ như là hệ tuần hoàn máu huyết của mình nè, rồi hệ hô hấp nè, và hệ bài tiết nó đang được hoạt động rất là mạnh. Và đặc biệt là cái hệ thần kinh của mình nó cũng đang được kích hoạt để cho mình cảm thấy tập trung hơn, cái tinh thần của mình nó tỉnh táo hơn. Và mình sẽ không có bất kỳ những cái suy nghĩ nào nó lan man trong đầu ngay cái hiện tại. Vashna Group. New vision, new life.